xuống đây nó cũng vậy đó. Không lẽ mình cứ băng đất của người ta mình đi tới mình dùng hoài có khi mình cũng ngại đó, băng vô đất vô vườn người ta đây mình cũng ngại đó. Mình dàn sao đừng để người ta nói trộm thử rửa mấy cái cũ đó chắc phải mua tơ đâu mình. Nước chảy xuôi ra nước chảy ngược xuống này. Không biết cái mũ tơ nào cũng nhiều tiền nữa. Đủ thứ diện cũ. Ống dây đúng thứ chuyện. Như đây không được. Còn đây nhiều đây là có đủ tiền mua tờ đâu đủ không đi hỏi phí thì được bao nhiêu rồi sao không đủ rồi đó không biết thiếu mình lỡ mình trả góp cho người ta mình nói người ta thông cỡ mình trả lần cho người ta trời cho đủ tiền kiểu mình đi vòng vòng mình nhờ nước người ta nó ngại lắm họ không nói chứ mà thời gian cũng lâu rồi chứ 2 năm dây điện nó cũng cắt chứ đừng nó cắt hết dây điện nữa rồi dây điện nó cũng cắt ống nước nó cũng cắt cái chuồng gà kia nó cũng dở lưới sạch hết trời ơi rồi trời ông thương mình khỏe rồi mình sẽ tạo lại
sẽ cắt cái đu đủ kia ăn nguyên cái đó rồi dọn cái cho nó sạch sẽ, còn cái gốc thì nó dọn cho nó sạch rồi mới bưng ra đây ăn, với ăn đây xả đây nữa. Cái lò để nấu ăn nó cũng bưng. Lấy sắm mà lại rắc cho nó quan ngại quá. Bữa nay mới ăn lại đu đủ nè, lâu lâu ăn lại nó ngon thiệt. Còn cái gốc kia cho nó xong rồi đây chứ.
nước kia. Có rồi. Bây giờ còn dây, dụng cụ bắt dây, bóng đèn, đủ thứ. Cái dây trứ đây không biết là bao nhiêu mấy. Hồi xưa mình cũng mua gì mình xài rồi mà quên nữa đó. Nhớ thử. Năm, sáu, bảy, trên 2 mét. Một là nó thiếu rồi, nó dư, nó mệt lắm. Không tiền thiếu thì khổ. Đo cái gì cho nó chắc cái đó. Đây đại là 10 mét. Ở ngoài kia nữa 22 mét. Nhiều tiền hả? Chắc mấy trăm á. Đây mua cái thùng cuốc.
con bà biết không? Có không? Bà mấy á, bà chục mấy á. Ừ. Ít. Có thì cho ông muốn lấy bao nhiêu, con lấy cho ông bấy nhiêu? Lấy cỡ ba chục mấy thôi. Dạ dạ. À, nó có nửa cuộn 22 mét phải đúng không? Cát thì thấy ở hầm mấy là được rồi. Không trả đâu. Đã đâu cũng được hết. Có chỗ là Tôi gọi bên này bằng tiền thối. hay rồi gặp cái gì nó cũng hay mất công đi. Giờ sáng giờ mua cái chút cái ăn sáng mà cũng chưa ăn được, giờ ăn ra ra giờ ăn ra xuống đốt cái trong đốt cái rác kìa, đốt cái rác kia cho nó gọn rồi mới kéo dây cái rồi ra vậy để rồi cái rồi kéo dây đốt cái rồi mất công cuộn dây vô nữa. Ăn miếng đó đã ở đâu đó tới. Rồi đốt rác rồi bắt dây cuốc mới gì làm cho nó khỏe cái tay chứ. Ôi à. Ăn cái kiểu này rồi chắc con phơ kiếm son kiếm nồi gì về mua gạo nấu ăn chứ ăn qua cái linh tinh này tốn tiền không no, ăn vô đó là tôi thăm từ từ chứ. Lâu lâu bữa nào mới ăn lại cái bánh này ngon. Bà nào mới làm đậu xanh
hết cái đất này biết mấy ngày rồi xong rồi. Làm lằng lằng này. Cô làm quá cái bệnh nằm rồi khổ. Đủ rồi. Nữa là làm công việc. Lo được nguồn nước là khỏe. Tâm rửa ra thì cũng không có đi nhờ cậy của người ta. Người ta không nói cho mình ngại lắm. Làm cho trồng rau đây.
phải được. Con có chờ mà. Quýt mở được, không có được quýt bó tay. Đầu rồi, đầu rồi.
nước nữa nè, nước này mà rồi chứ nước đầy dây nữa mà đâu là không chảy ra đây. Nấu hai cái ống dây nữa, hai cái ống dây nữa xong giờ mệt quá rồi, đúng chuyện khổ quá.
khỏe rồi đó, có nó nước trồng rau trồng đồ rồi đó. Làm hoài rồi nó cũng phải mừng quá. Rồi cuốc đất của rồi kiếm rau, mua rau về trồng, làm từ từ, còn ở đây từ từ dọn lăn.